Xin chào các em. Hôm nay bằng những nguyên vật liệu rất là đơn giản, chị sẽ hướng dẫn cho chúng mình làm một trò chơi lốc xoáy cầu vồng nhé. Nào, chúng ta cùng bắt đầu. Vậy là chị đã hướng dẫn chúng mình làm xong trò chơi lốc xoáy rồi đấy. Các em nhớ nhấn like, đăng ký để đón xem những video tiếp theo nhé. Xin chào các em.